Hướng dẫn anh em tạo file in chữ 3D nhé. Anh em nào biết rồi thì có thể bỏ qua video này nhé. Anh em bên Corel này, anh em chọn phông bất kỳ nhé. Căn chữ Q này, căn chữ E này, như file đuôi DXF nhé. DXF 3D này. Cái này 14 nhá, là mm này, cái này text này. Ok. Thoát Corel xuống này. Nó bảo phần mềm 3D Max lên nhé. Phần mềm 3D Max anh em không cần phải biết nhiều về 3D Max, chỉ cần biết những lệnh, một hai lệnh cơ bản thôi, không cần phải hiểu biết về 3D Max là gì. Chỉ cần biết lệnh để làm cao chữ là được rồi. Xuất file ra thế là xong, không cần phải hiểu biết về 3D. Rồi anh em import file vào. AW để cho nó to ra anh em sẽ nhìn. Phủ thôi, chọn đối tượng và modify và chọn ấn B nhé, B bò ấy. Ấn B là B cho bàn phím ấy. Đây. Chọn men này nhé. Anh em tích chuột vào đây và anh em lăn xuống. Ở đây nha, ví dụ anh em cho chữ cao 3 cm đi, thì bây giờ mình sẽ bây giờ mình muốn lên và nó phình ở giữa. Đấy, thì giờ mình lên phân rưỡi này, lên phân rưỡi nhé, enter này. Này mình cho để cho trắng cho lại dễ nhìn này. Ấn trắng thì tích chuột vào đây và ấn F3. Đấy. Rồi chọn đối tượng lại này, 15 rồi nhé. Bây giờ ta muốn phình, ta phình 5 đi, 5 mini này, enter này. Đấy, để anh em nhìn thấy nó đã có độ phình ra này, phát ra này. Đó. Rồi thì ta chọn đi về 2 nhé, đi vào 2 này, ở đấy là đi vào 1 là ta lên 15 phân, phình 5 phân. Bây giờ ta lên 15 phân tiếp thì mình là 3 phân mà. Đấy, lên 15 này, lên 15 phình ở giữa là chưa phình nhé, đúng không? Đấy, hồi nãy là mình ra 5 ly rồi, thì bây giờ mình phải ấn trừ 5 vào đây, trừ 5 thì lập tức nó sẽ bóp lại. Đấy, nó phình này. Đó, anh em để ý nó phình chưa? Vì đáy hồi đấy đáy mình lên mình đã phình ra 5 mà, thì mình bóp lại 5 thì đáy và mặt nó bằng nhau được. Đó. Ok, đây nhá, xong mình làm xuất file thôi, xuất file bình thường. Chọn export, STL 3D nêu mà ok. Rồi thoát nó mở mình đi, nó hót lên rồi. Nó load file vào, load file STL đây. Đó. C
select này, ấn biên dịch rồi. Đấy, bộ chỗ này là hết in hết thời gian là 1 giờ 31 phút này, số 36 mét dây nhựa này. Rồi, một là anh em lưu vào sẽ nhớ, hai là anh em ấn kết nối máy tính thì anh em print nó chạy thôi. Còn nếu nhớ thì ta xây vào sẽ lên top là 2G code đây. Ok. Đấy, đây, hai này đây. Ta copy và thẻ nhớ là anh em chạy bình thường thôi. Rồi, chúc anh em thành công.